Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tăng Thư Sinh từ tập 8. Người quá cố chưa từng đi xa. Sau khi trình bày về giới hạn của giác quan vật chất, Ngài bắt đầu đi đến điều mà có lẽ người đọc chờ đợi nhất từ đầu cuốn sách. Điều gì đã xảy ra với người thân đã khuất? Họ đang ở đâu? Họ có còn tồn tại hay không? Hay tất cả đã thật sự chấm dứt? Đây không chỉ là câu hỏi của riêng một cá nhân. Đó là câu hỏi mà nhân loại đã mang theo từ thuở bình minh của lịch sử. Bởi đằng sau mọi nghi thức tặng lễ, đằng sau mọi lời cầu nguyện, đằng sau mọi giọt nước mắt tiếng biệt, luôn tồn tại một niềm khắc khoải âm thầm. Người ấy đã đi đâu? Ngài trả lời bằng một nhận định rất đơn giản, nhưng cũng rất táo bạo. Điều chúng ta cần biết là những người mà ta cho rằng đã chết thực ra không hề chết và không hề xa lìa chúng ta. Đây là câu nói mà nhiều người có thể lập tức phản đối. Bởi đối với giác quan thông thường, người thân đã mất rõ ràng không còn hiện diện. Chiếc ghế quen thuộc đã trống, giọng nói quen thuộc đã im lặng. Những cuộc trò chuyện không còn nữa, những cái ôm không còn nữa. Nếu nói họ chưa từng đi xa, vậy tại sao không ai còn nhìn thấy họ? Ngài biết trước câu hỏi đó, và toàn bộ những phần trước chính là để chuẩn bị cho câu hỏi ấy. Khi một người cởi bỏ áo choàng ra, họ vẫn đứng ở chỗ cũ chứ nào có biến mất. Ngài lại một lần nữa sử dụng hình ảnh bộ y phục. Có thể thấy, đây không phải là một ví dụ ngẫu nhiên, mà là nền tảng của toàn bộ cách nhìn về cái chết mà Ngài đang trình bày. Hãy tưởng tượng một người bước vào nhà. Họ cởi bỏ chiếc áo khoác đang mặc. Chiếc áo được đặt lại trên ghế. Nếu chỉ nhìn chiếc áo, người khác có thể tưởng rằng người đó đã biến mất. Nhưng thực ra người mặc áo vẫn đang ở đó. Chỉ là hình thức bên ngoài đã thay đổi. Theo cách nhìn của Ngài, cái chết cũng tương tự như vậy. Điều nằm lại trong quan tài là chiếc áo. Không phải người mặc áo. Điều tan rã theo thời gian là thân xác. Không phải phần cốt lõi của sự sống. Đó là lý do Ngài liên tục nhắc lại rằng nỗi đau của con người phần lớn đến từ việc đồng nhất con người với thân xác. Khi thân xác biến mất, ta cho rằng con người cũng biến mất. Nhưng liệu hai điều đó có thật sự là một? Đó là điều Ngài muốn người đọc tiếp tục suy ngẫm. Vì thế xác đã bỏ lại, nên bạn không còn thấy họ nữa. Ở đây, Ngài bắt đầu quay lại luận điểm về giác quan. Con người thường có một thói quen rất đặc biệt. Chúng ta tin rằng điều gì mắt không thấy thì không tồn tại. Nhưng như đã phân tích ở phần trước, đó không phải là cách vận hành của thực tại. Ngay trong đời sống hàng ngày, có vô số thứ hiện hữu mà mắt không thể nhìn thấy. Tình yêu, ký ức, suy nghĩ, niềm tin, lòng từ bi. Không ai nhìn thấy chúng. Nhưng ai cũng biết chúng tồn tại. Tương tự như vậy, Ngài cho rằng việc không nhìn thấy người quá cố không phải bằng chứng rằng họ đã biến mất. Nó chỉ cho thấy rằng giác quan hiện tại của chúng ta không còn tiếp xúc được với họ nữa. Đó là hai kết luận hoàn toàn khác nhau. Khoa học đã chứng minh mắt của chúng ta chỉ đáp ứng được với một số rung động tối thiểu trong vũ trụ. Đây là một trong những đoạn lập luận thú vị nhất của chương. Ngài không yêu cầu người đọc phải tin ngay vào cõi giới vô hình. Ngài chỉ yêu cầu họ thừa nhận một sự thật đơn giản, rằng khả năng nhận biết của con người rất hạn chế. Ngày nay, ai cũng biết tồn tại những loại sóng mà mắt không nhìn thấy. Tia hồng ngoại, tia từ ngoại, sóng vô tuyến, tia X, tứ trường. Chúng tồn tại xung quanh chúng ta mọi lúc. Nhưng nếu không có thiết bị thích hợp, chúng ta hoàn toàn không cảm nhận được. Điều này dẫn đến một câu hỏi đáng suy ngẫm. Nếu trong chính thế giới vật chất đã tồn tại những tầng thực tại mà giác quan không thể nhận biết, thì liệu có thể tồn tại những tầng thực tại khác vượt ngoài giới hạn của giác quan hay không? Ngài không áp đặt câu trả lời. Ngài chỉ mở ra khả năng đó. Nếu quan sát kỹ, có thể thấy toàn bộ chương này đang xoay quanh một sai lầm rất phổ biến. Đó là đồng nhất khả năng nhận biết với bản thân thực tại. Chúng ta thường nghĩ, tôi không thấy nên nó không có, tôi không nghe nên nó không tồn tại. Nhưng thực tại không bị giới hạn bởi nhận thức của con người.
Mặt trời vẫn tồn tại dù người mù không nhìn thấy ánh sáng. Âm nhạc vẫn tồn tại dù người điếc không nghe được âm thanh. Và theo cách lập luận của Ngài, thế giới bên kia của tự cũng có thể như vậy. Nó không biến mất chỉ vì chúng ta không còn cảm nhận được nó. Sự thật về không gian, bạn đừng nghĩ cõi tinh thần nằm ở đâu xa xôi. Đây có lẽ là đoạn gây ngạc nhiên nhất, bởi khi nghĩ về người đã khuất, đa số chúng ta đều hình dung họ đã đi đến một nơi nào đó rất xa, một thế giới khác, một vùng trời khác, một không gian khác. Nhưng Ngài lại đưa ra một quan điểm hoàn toàn khác. Thực ra nó và cõi trần này ở cùng một chỗ. Đây là một ý tưởng xuất hiện trong rất nhiều truyền thống tâm linh cổ xưa, rằng các cõi giới không nhất thiết phải nằm cách xa nhau hàng triệu cây số. Chúng có thể cùng hiện hữu trong một không gian, nhưng vận hành ở những tầng rung động khác nhau. Ngài dùng ngôn ngữ của thời đại mình để giải thích điều này. Ngày nay, có thể hình dung đơn giản hơn. Giống như rất nhiều tần số phát thanh cùng tồn tại trong một căn phòng. Một chiếc radio chỉ bắt được tần số mà nó được điều chỉnh đến. Không phải các tần số khác không tồn tại, chỉ là nó không nhận được. Ngài cho rằng sự khác biệt giữa cõi vật chất và cõi tinh thần cũng tương tự như vậy. Người mà bạn tưởng đã đi xa rồi, thật ra vẫn ở bên cạnh bạn, có khi đứng sát kề vai với bạn. Đây là câu nói chứa đựng nhiều cảm xúc nhất trong toàn bộ chương. Bởi cuối cùng, điều người đang đau khổ tìm kiếm không phải là một học thuyết, không phải một triết lý, không phải một hệ thống lý luận. Điều họ muốn biết chỉ là người mình yêu thương có thật sự biến mất hay không? Ngài trả lời rằng không. Theo cách nhìn của Ngài, họ vẫn tồn tại. Vẫn là chính họ. Vẫn tiếp tục cuộc hành trình của mình. Chỉ khác rằng, hai bên không còn sử dụng cùng một phương tiện nhận biết nữa. Giống như hai người đứng ở hai phía của một tấm màn. Không phải vì họ ở rất xa nhau, mà vì họ không còn nhìn thấy nhau. Nhưng có lẽ điều sâu sắc nhất trong toàn bộ phần này không nằm ở việc người quá cố đang ở đâu, mà nằm ở việc người sống đang nghĩ gì về họ. Bởi nỗi đau lớn nhất của Tư biết không phải lúc nào cũng là sự vắng mặt, mà là niềm tin rằng người ấy đã hoàn toàn biến mất khỏi sự tồn tại. Ngài đang cố gắng tháo gỡ niềm tin đó, từng chút một, bằng hình ảnh chiếc áo được cởi bỏ, bằng giới hạn của giác quan, bằng sự tồn tại của những tầng thực tại khác, và cuối cùng bằng một lời nhắn nhủ rất nhẹ nhàng, rằng có thể khoảng cách giữa người sống và người chết không xa như chúng ta vẫn tưởng. Có thể điều gọi là chia ly không phải là sự mất đi, mà chỉ là sự khuất khỏi tầm nhìn. Và nếu điều đó là sự thật, thì cái chết không còn là một bức tường tuyệt đối, nó chỉ là một cánh cửa. Một cánh cửa mà sớm hay muộn, tất cả chúng ta rồi cũng sẽ bước qua. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.